Mình nói thiệt với anh em chứ, xăng còn rẻ, tuổi còn trẻ thì anh em cứ việc đi đi, thiệt sự luôn. Nếu mà không đi thì anh em sẽ không bao giờ biết được Việt Nam mình còn những cái nơi mà nó đẹp như thế này đâu anh em. Để em nhìn coi, một mình một ngựa một xe, quá đã.